kích xương ghép bằng với cả cái khối xương chúng ta mong muốn đặt cái đặt And put the membrane. đặt đất màng lên trên và đóng vào. But as I said, this case, which splitting technique is the first choice, and the grafting procedure can be more simplified. Và tôi nghĩ là trường hợp này nếu mà có thể kỹ thuật chảy xương thì sẽ là cái lựa chọn đầu tiên. And the X-rays is good. Hình ảnh X-quang tốt. Panoramic is done. Hình ảnh kỹ thuật cảnh tốt. 1 month after. 1 tháng và 2 tháng sau phẫu thuật. And 6 months after. 6 tháng sau phẫu thuật là đã có phúc hiện tại. This is 9 months after. 9 tháng sau phẫu thuật. 10 months after. 10 tháng sau phẫu thuật và ngắn phục hình vĩnh viễn. This 30 months after, everything is good. 13 tháng sau phẫu thuật tất cả mọi thứ vẫn đều ổn định. And you put the implant, remove this is 6 months after, and this is 8 months after. 8 tháng sau phẫu thuật, 32 tháng sau phẫu thuật. This is 32 months after. This is 41 after. Hình ảnh 41 tháng sau phẫu thuật. Then we try, removal of this first one from the fracture. The incision line I would make that way, and that way. Tức là cái đường rạch mà chúng ta cần phải rạch để mà chúng ta phải nhổ cái răng số 6 trong hàm vân hàm dưới long tiền. So first molar remove, second molar remove. It's a very very deep defect. Tôi thấy là khi mà chúng ta mà nhổ cái răng ra, tôi thấy là vết hỏng rất lớn, chúng ta phải nhổ cả cái răng hàm nhỏ thứ hai. But if you feel comfortable, confident, bone making, then big defect doesn't mean anything. It's going to be a bone. You're going to make a bone somewhere. So place the graft into all big defect here, and then put the membrane on, then you submerge. Chúng ta cần phải là ghép rất là nhiều xương vào cái hỏng lớn như thế này, và sau đó chúng ta phải đặt màng và chúng ta buồn xuống. And problem is, when I want to put the implant, you graft it. When are you going to put the implant in? Chúng ta có thể là chúng ta đặt ở cái implant thêm vào cái vị trí này để mà chúng ta. So right after surgery, you don't see it. This side, all the graft has been filled in. No radial density observed. Chúng ta cần phải nhổ cả cái, sau khi nhổ cái răng gãy hàm dưới thứ nhất là răng hàm thứ hai, mà chúng ta nhổ ra thì chúng ta thấy là ghép xương vào thì cái mật độ xương ban đầu thì nó cũng trên phim X-quang thì nó chưa được là thân trọng. This implant was placed in an extraction socket, and this big side, submerged implant, submerged second molar case. We fill the graft. You see the radial density change. Sau 1 tháng thì chúng ta thấy là cái mật độ của xương ở trên phim X-quang nó đã thay đổi. So this from here to here. Từ cái mức hình ảnh mà trước khi phẫu thuật cho đến 1 tháng sau khi ghép xương thì mật độ xương thay đổi. There's a density change, and then you follow. You see this compact part. Theo như thời gian thì chúng ta thấy là cái độ là đạt tốt hơn. 1 month after, 4 months after, I think this density is good enough to accept the implant. Sau 4 tháng chúng ta nhìn thấy cái mật độ xương này thì nó đủ để chúng ta có thể đặt And implant. I feel he plays implant. 4 months after. Yeah, no, 6 months. He did. 6 months after. Hình ảnh X-quang 6 tháng sau khi ta ghép xương. Bone is good. Bone is good. This is 8 months after. Yeah, 8 months after he plays an implant. So maybe 6 months. 8 tháng sau khi phẫu thuật chúng ta mới đặt implant, mà chúng ta đã phải đặt lúc 6 tháng. Yeah. So in this case, as I said, if you decide to place an implant 6 months after, you drill it and bone is not hard enough,
But if you can stabilize the implant, place an implant, close it, you wait 6 months from there. Và nếu mà 6 tháng mà khi chúng ta mở ra, chúng ta đặt implant thì chúng ta thấy nếu mà xương nó chưa được vững chắc thì chúng ta vẫn có thể là chúng ta đặt implant vào và chúng ta đóng lại, chúng ta đợi tiếp 6 tháng nữa. So here on the extraction side, you place an implant. One stage is a very good bone formation. Big defect here, bone grafted, shows a good density. 60 months after the crown. 16 tháng tổng quá trình mà từ khi chúng ta nhổ ra, chúng ta ghép xương vào ra có thể là hoàn thiện. 41 months after. 41 tháng tính từ thời điểm phẫu thuật. Panoramic image, 8 months after surgery here, good density, and replacement implant. Hình ảnh panorama 8 tháng sau phẫu thuật thấy một độ xương rất là tốt, và hình ảnh 32 tháng trước khi phẫu thuật. 42 months after, see the stability of the graft. Chúng thấy là cái phần xương ghép rất là ổn định. And this is 41 months after. Hình ảnh X quang 41 tháng từ khi phẫu thuật. Okay, time is getting close to the end. I may jump to periodontal case. Do you understand periodontal case? Chúng ta sẽ đến những cái ca lâm sàng mà bệnh nhân bị viêm thanh răng. Bone augmentation. I want to show the periodontal. This is 3 to 2 after this periodontal defect also we can use the bump. This is very difficult case. Những cái trường hợp mà có những tổn thương quanh răng thì nó là trường hợp rất là khó. Well, like this, central incisor. You see the infrabony part. Những cái trường hợp này, ví dụ như cái răng cửa này có cái túi lợi rất là sâu. So you open it, you root planning nicely, you treat the surface with EDTA, maybe you make, as I presented in the morning, make a rough surface. Chúng ta làm nhẵn cái bề mặt, làm sạch cái bề mặt chân răng, chúng ta có thể là dùng EDTA để chúng ta xử lý cái bề mặt chân răng. And then he got the bone graft from buccal shot. Coagulation, he made the bone graft from buccal shot with the drilling. Và chúng ta khoan để chúng ta lấy xương của bệnh nhân. And mix this bone. Mix this bone with and then treat the root surface with the EDTA and Chúng ta dùng cái EDTA 17% để chúng ta xử lý cái bề mặt chân răng. and then fill that defect with his grafting techniques. And he put the membrane on, his own membrane, but you may use the collagen membrane, it's fine, same thing. But Chúng ta có thể là chúng ta dùng màng, tức là cũng là cách để chúng ta dùng cái loại màng chúng ta ghép. But if you want to have a pure key coagulation, you can use all. Chúng ta có thể dùng cái PRP để chúng ta trộn với cái bột xương. And then base and suture. Well, actually, he pulled this soft tissue off. He was exposed more, but he pulled that up to the coronal part. So tissue contour is better. Và chúng ta có thể là chúng ta kéo một chút cái đường chỉ của nó ép vào vị trí tăng, chúng ta thấy cái hình tăng tốt hơn. This is before surgery. This is what is it? And this is 62 months after.
hình ảnh từ khi bắt đầu cho đến sau hình ảnh là 62 tháng lịch sử. Well, definitely here seems to be the trend. There's a radiograph. Follow the. Yeah, here. Yeah, why everything comes? Something is. Yeah, and after that, yeah, put it on, suture, and X-ray. You see this defect here? It's all, very nicely. Nếu mà so sánh hình ảnh trước khi phẫu thuật và 62 tháng sau khi phẫu thuật, ta thấy là những mức độ xương được tái tạo rất là tốt. They did a very, very wonderful job. Kết quả đó đã được thực hiện rất là hoàn hảo. So this is very good. Some of this is over. Yeah. 62 months after. Excellent. And I think some attention has been made somewhere here in radiograph. That is okay. And soft tissue control is better. Chúng thấy là cái hình và mô mềm rất là tốt. Infrared cat situations very much improved. Tình trạng mà xương ở xung quanh răng cái túi là ban đầu là cải thiện rất tốt. Don't you think he deserves good money? He makes very good money. He deserves. His health is so good. Đấy là cái kết quả của nó rất là tốt. And it's a lateral incisor. Cái trường hợp của ta This case is a little bit different. It's kind of vertical augmentation. The previous case is infrabony defect. It's simpler, but this is flat. It's not infrabony defect. Not problem. Em thấy là một cái tiêu xương loại khác, nó không phải là cái tiêu xương chéo mà tiêu xương ngang thì khuyết hổng tiêu xương ngang. And he treat the root surface same. Về mặt của chân răng chúng ta cũng xử lý cái tương tự. What he tried is vertical augmentation. I don't think it's gonna work, but he tried. Let's see what it does. Thì nó đã làm kỹ thuật này thì tôi cũng không hẳn. He mixed that with osseous coagulum and the PRP. Nó dùng PRP ta trộn với xương tự nhiên. And put the membrane and suture. Xong đặt màn là nó tốt. Let's see what's this is here. No, this is three. No, this is three. Đây là hình ảnh này trước khi phẫu thuật. This and this grafted. Đây là hình ảnh mà chúng ta nhìn thấy khi xương đã được cắt. This is grafted area. This. Là cái khu vực mà chúng ta đặt xương. There's 4 months after. Still 4 months after is good. Very good sign. Hình ảnh mà 4 tháng thì tốt hơn so với hình ảnh này. There's 2 months after. There's 4 months after. You see the tension. Chúng thấy là cái mật độ xương đã được thay đổi ở cái thời điểm 4 tháng sau thời điểm 2 tháng sau phẫu thuật. And this is 6 months after. That is 12 months. Hình ảnh 6 và 12 tháng sau khi phẫu thuật. Well, he did a good job. Thế là bác sĩ đã thực hiện một cái công việc rất là tốt. And here's maxillary central incisor here. It's pre-surgical examination shows, Đây hình ảnh mà chúng ta khám trước khi phẫu thuật. Like this case is Đấy là cái mức độ thiêu xương rất là trầm trọng. and you see the line is very, so the defect is here. Và đây là cái đường vạch. It is a through and through defect. Đây là cái một cái khuyết hổng. Larger than the first case. Nó nặng hơn so với cái ca đầu tiên. So you have to root planning has to be done nicely, and the root surface has to be treated. Chúng ta phải làm sạch rất là tốt cái bề mặt chân răng và sau đó chúng ta phải xử lý bề mặt chân răng. Defect is here, from here to there. Đây là cái khuyết hổng, cái độ lớn huyết. It's through and fill the in membrane cover. And Chúng ta làm xương ghép, chúng ta đặt màng và chúng ta đóng màng. so and also the soft tissue you pulled off coronally, so there's soft tissue control
is improved. Chúng ta kéo bạn một chút về phía thân răng để cải thiện cái hiệu quả của môn này 1 tháng sau phẫu thuật. Good. 3 months after. 3 tháng, 5 tháng. I feel there's some attachment made for the radiograph 5 months after. Chúng ta thấy có một số cái sự thay đổi quỹ tiêu xương một chút. 8 tháng và 12 tháng. So, no. So, in some special case, you can use this graph and others call them mixing technique can be used in a periodontal case. So, periodontal case is very difficult, very difficult. Một số trường hợp thì chúng ta có thể dùng cái vật liệu ghép xương trộn với xương thân của bệnh nhân. Tuy nhiên thì trường hợp mà ngay thu đều là rất khó. When I saw this patient case and see the radiograph, there seems to be attachment made. So what I'm saying, lamina dura, I see the lamina dura on the root surface. Một số trường hợp thì chúng ta chỉ nhìn thấy cái lamina dura, cái màng cứng cái thành xương ở trên cái mảnh xương ghép. That means there's attachment made. Nó có nghĩa là chúng ta đã đạt được cái bám dính mới. So there's a many applications you can make. I hope you enjoy all the implant and graft practice. Chúng ta thấy là ngoài những cái implant ra thì cái ghép xương thông thường chúng ta có thể là chúng ta rất là thú vị. I'd like to thank you very much for your stay all day long here. Tôi cảm ơn các bạn rất là nhiều, các bạn đã có mặt để nghe cái bài giảng của tôi. I hope your implant practice you enjoy it very much. Tôi hy vọng là các bạn sẽ cảm thấy rất thú vị với thực hành implant này. Thank you very much. Xin cảm ơn các bạn. Please feel free to. Các bạn có những cái câu hỏi gì các bạn có thể hỏi tổng giáo viên. Tôi hỏi ông cái buổi sáng ạ, có cái ca ông ấy ghép xương cho chủ đọc cái xương lóc ấy, thì ông ấy chỉ bày cái ảnh sau vài tháng anh chưa cái cảnh cái ghép, thì anh hỏi ca ông ấy ghép đen theo dõi được. I do have some case when you place one rock graft after healing period, you could show us some case of the implant plastic. Implant no implant plastic or yes. Because you in the morning you show only case which broke one graft, we cannot see case which implant plastic. Inside body. No. Implant plastic. Implant placement. Yeah. Into what? Yeah, into the block one. Block one. Yes, yes. Yes. Could you show us some case? Yeah. What's the question? Yeah. In the morning, you show us your vertical augmentation with the block. Yes, with a block. Yes, Yes. but I cannot see any case with the implant on the block. We want you to show us some clinical case. Yeah, I have it. There are so many cases, so I didn't know that. Yeah. No. Well, yeah. It's a block graph place. Can you write it down here? Ở trong đó luôn.
Yeah. This is block. Block graph. Block graph. And this case was tried with a screw. Ở cái trường này thì chúng ta thấy là một cái xương ghép theo khối thì nó dùng cái vít để cố định xương. But when you use screw fixation, this material is very fragile. It breaks. So you need to be very careful using screw. Khi chúng ta quyết định cố định bằng xương ghép bằng vít thì thấy là xương này nó rất là giòn. Nên là chúng ta cần phải lưu ý. Put the membrane on suture. Hoặc là chúng ta có thể đặt màng và sau đó là chúng ta đóng vặn lại. Was used to fix the block, and you follow up this block image. Chúng ta thấy là trong trường này khi mà chúng ta mà đặt cái vít vào để chúng ta cố định xương và hàng tuần chúng ta phải theo dõi. And then it's getting dense, you know, compared to this, getting dense and dense. As I said, block graft needs long waiting time, 9 to 12 months period, because it sponsor has to come all the way. Chúng thấy là khi mà chúng ta mà ghép cái xương khối thì chúng ta thời gian liền xương chúng ta phải lâu hơn, phải từ 9 đến 12 tháng vì do cái đường đi nó rất là dài. Screw part may expose, but you can open it and remove the screw, and then it's good. Then you place the implant. Đơn thi hành mà sau khi mà chúng ta mở ra thì cái vị trí vặn ở cái niêm mạc ở cái chỗ vít cố định là cái độ ra một chút, và chúng ta tháo cái vít ra, chúng ta đặt im này. You decide at this stage, are you going to submerge it or you try one stage depending on the bone graft density. Để mà chúng quyết định là chúng ta sẽ bồi im lên hoặc là chúng ta đặt cái làm một thì chúng ta đặt healing apartment luôn không thì nó phụ thuộc vào cái độ cứng chắc của xương. I do not know why he decided to submerge, but my evaluation is if the bone density is good, you don't need at this stage 2 stages, 1 stage and healing apartment. That's fine. Thông thường tôi nếu tôi thấy xương nó cứng chắc thì tôi có thể đặt cái healing apartment luôn. And bone graft image is very nice here. And an actual part they can hold the implant and natural bone, so implant is stable. Then you don't need the 2 stages. Tôi thấy là trong cái trường hợp này thì là cái trên X-quang tôi thấy là hình ảnh xương ghép rất là tốt và nó có cả một cái phần xương nguyên thủy của bệnh nhân nữa, implant có thể là nằm trong đó, có sự ổn định tốt. You follow up the same as a normal implant procedure. Chúng ta theo dõi cũng tương tự như là những cái ca implant thông thường. And when you feel good with the density should be good to resist binding force. Khi mà chúng ta thấy là cái xương nó đã có sự cứng chắc thì nó mới có thể chịu được You cái make the crown over. Và sau đó khi đó thì chúng ta mới đặt cái cục hình cho bệnh nhân. Yeah, and then make the crown. Any other things? Các bạn có câu hỏi? Yeah, welcome. Do you have any case after block and put the implant after 3 years or 5 years? The result? I don't have. I didn't request the follow-up data after this. When before I visited here, I was requested to show the block how to use the block, and I have all the case. But after this, I have received this data about 3 years ago. I will show if I have another opportunity next time. I will show the clinical loading data. Cái câu hỏi thì nó liên quan đến cái việc là có những cái dữ liệu về cái trường hợp mà ghép 3 đến 5 năm sau khi phẫu thuật, sau khi đặt implant hay không, thì là bạn giáo viên ta nói là những cái ca lâm sàng hiện nay vẫn đang có theo dõi thôi. Thì đến nay nó chỉ được 3 năm những cái trường như thế này thôi, rồi nếu mà có cơ hội mà quay trở lại thì ông sẽ báo cáo chúng ta kết quả nó lâu dài hơn của cái trường như này. The thing is, you evaluate the bone density on a grafted area,
You use the block, use the particle, it's the same. When you load, it depends on your evaluation. So once this process is good, then it's going to be a bond with this material. Then it's matter is when you are going to load. Cái kết quả mà của cái việc là ghép xương hạt hay là ghép xương khối thì về cơ bản nó cũng tương tự như nhau. Cái điều quan trọng nhất là khi mà chúng ta sẽ phải theo dõi của chúng ta là quyết định xem là những cái xương đã đủ độ vững chắc chưa để chúng ta cho phép có chịu được. Yeah, there's another question. Em xin phép hỏi thầy một câu ạ. Trong cái có một cái trường hợp mà thầy đưa lên ấy, thì có cái hiện tượng là có một cái lỗ thông xoang. Thế thì xin hỏi thầy là trong những trường hợp mà nó có cái thông xoang như vậy và cái màng nó bị tổn thương như thế thì cái thực hiện kỹ thuật ghép như thế nào để đạt được cái hiệu quả, và khi mà nó có cái hiện tượng tổn thương cái màng xoang như thế thì có nên đặt implant ngay hay không? Đấy là câu hỏi của em. In one of your case, this patient has the membrane perforation. Perforation, yes. Where? The doctor in the mobility one. In general, in what you want to do in the case of membrane perforation? Yeah, sinus. In sinus. Oh, that's very simple. There's a tear, sinus tear, and you have a window plate. If you can fold it with the bone window, you can fold it, then it will mask. So you don't have to worry about it. But there's a window part, you remove it, and there's a tear. Then you fold it over, and if you use some, you can use the bone block window on it, below it. You follow me? This window or outside here, you place underneath, then it will cover. Tức là những cái trường hợp mà nếu mà bị thủng màng khi chúng ta mà ghép xương ấy, ở cái phía mà màu xương ấy, thì chúng ta có thể mở cái cửa sổ bên và chúng ta buộc cái màng lên. Và trong trường hợp nếu mà chúng ta mà mở cái cửa sổ bên rồi mà nó bị rách màng, chúng ta có thể là chúng ta đặt những cái khối xương ghép ở bên dưới. In their case, do put the membrane? And membrane is another choice. You know, so I'm using the window body plate, how to use it. But if you see small tear, not big one, sinus, then well, you just fold it. You lift it, and there's you can fold that tail part. You fold it, then you don't need any treatment. Cho những cái trường hợp mà nếu mà rách nhỏ ấy, thì chúng ta khi mà chúng ta mở cửa sổ bên, chúng ta chỉ cần đẩy cái màng, chúng ta cuộn cái màng lên thì là chúng ta không cần biết phải đặt bất kể một gì cả. Thế còn chúng ta trong trường hợp mà khác, chúng ta cũng có thể đặt màng để có một sự lựa chọn. But you see a big tear, when you lift and it's tear, it's big. Then you fold it, put the collagen membrane underneath, then put the ground. That's it. Thì nếu mà chúng ta mà cái khuyết hổng và những cái lỗ thủng mà lớn ấy, thì chúng ta cuộn cái màng lên, chúng ta vẫn đặt cái màng collagen, sau đó chúng ta đặt các điểm theo xương, nó vẫn không có vấn đề. And if you use PRP technique, then you use folded, you drop the PRP solution and make a coagulation underneath, then you don't need anything. Ở cái trường có những trường hợp mà chúng ta mà dùng cái PRP, chúng ta đặt cái PRP ở ngay bên dưới cái chúng ta che lại ở cái phần mà nó bị thủng thì không có vấn đề. Is it good? Em cảm ơn ạ. Yeah, you can do it anytime. The membrane tear implant placement is different issue. You tear, you put all the process at the same time. Chúng ta có thể là ta đặt implant mà khi chúng ta đã che phủ lại cái phần bị thủng. Any other clear? I decided to give this present to the gentleman over there asking many questions. I love that, so I decided to give this. Bác sĩ ta vì hỏi rất nhiều câu hỏi sẽ được tận hưởng.
nhờ bác sĩ Hà thực định dùm em là tất cả các ca lâm sàng của thầy ấy thì đều dùng hình ảnh X quang. Sau khi theo dõi bằng hình ảnh X quang thì em thắc mắc tại sao ông không dùng cái chỉ số ESQ để ví dụ có những trường hợp ấy mà bác sĩ tận 13 tháng mới phục hình, tại sao không thể lúc đấy không dùng chỉ số ESQ để mà đánh giá cái độ vững ổn, độ chuyển hóa xương. Có những trường hợp em nhìn thấy là hình ảnh của ông ấy sau 60 tháng thì hình ảnh cảm quang của cái xương ghép ấy nó vẫn là cảm quang nhiều hơn so với xương tật của bệnh nhân. Và sau đấy một thời gian ông tải được ấy thì em thấy là bắt đầu tiêu ổn. Trường hợp mà tiêu quanh tim đen không bảo thì để sang cái hình ảnh này ông toàn là cho cái quang thôi, không có chỉ số cái ESQ để mà đánh giá cái độ vững ổn và bắt đầu cái hình. Và em thấy là có những cái hình ảnh là sau 60 tháng thì cái độ cảm quang của nó vẫn còn cao hơn so với xương phật của bệnh nhân. The doctor wants to ask questions about the follow-up. In the case you showed, you only use the panoramic X-ray. In your daily practice, you will use the ISQ value to evaluate the implant stability. Well, implant stability test is done at the beginning. Later on, if the radiographic image is good and we feel that the stability will be the same or increase. So every single case, at the beginning, you may do the mobility test with a pair test or some kind of testing device. But later on, if you do not suspect any serious disease around the implant, tức là đấy cũng theo như mà đấy là một cách mà chúng ta đo ra, có thể là chúng ta đo bằng cái ISQ, chúng ta bằng một cái phát siêu để chúng ta đo sự ổn định của implant, chúng ta có thể đo bằng cái test võ, có những dụng cụ để chúng ta võ, thì là một cách ban đầu chúng ta có thể làm bằng cái hình ảnh X quang, đo bằng X quang thì nó cũng là một cái phương pháp mà nó tin cậy, nó để xác định cái sự mà ổn định như là cái sự hòa hợp của mình hết. Mobility test is very important at serious defect case and one stage approach and early loading case. It's very complicated. Defect there, graft there, one stage, and you load it in 2 weeks that way. Then you need to test the mobility. And you need to confirm that implant can sustain the loading with the existing bone level. Then you need to test it. Otherwise, later on, it is not. Cái test này thì có ý nghĩa đặc biệt quan trọng khi mà chúng ta làm cái tổng lớn những cái trường hợp mà chúng ta thực tế ghép ra cho chịu lực tức thì đấy là cái chỉ số để mà nếu mà chúng ta mà thấy nó cải thiện thì cái điều theo thời gian thì nó thấy đấy là một cái chỉ số để chúng ta quyết định là ta cho cái implant này có chịu được hay không. Còn trong những cái trường hợp mà nó lâu dài như này thì nó không nhất thiết, tức cái giá trị của nó thì nó sẽ thấp hơn. And also immediate loading case, bone is good. On a maxilla soft bone, lower, compact bone, you want to do an immediate loading, 1 week loading, then you need to test the implant mobility. Ở trong trường hợp mà chúng ta muốn cho bệnh nhân cái chịu lực sớm, cái chịu lực tức thì trong vòng một tuần sau khi ghép thì cái test mà về cái sự mà ổn định của implant nó rất là quan trọng, rất là cần thiết. I have here immediate loading case for 5-year data, but it's another long topic to discuss. But if you do immediate loading in 1 week's limb restoration, your practice is different. Tôi thấy là có rất nhiều những cái dữ liệu về cái việc mà chịu lực sớm hoặc chịu lực tức thì nó là một cái câu chuyện dài không thuộc vào cái báo cáo ngày hôm nay. Thì tuy nhiên thì khi mà chúng ta mà quyết định làm cái việc đó thì cái việc mà kiểm soát sự ổn định ban đầu rất là cần thiết. It is a very critical procedure. Many in Korea, some clinics have 7-day restoration, implant 7-day restoration.
but I don't feel that they have enough experience to claim that 1 week respiration. But it's very careful procedure. If there's indication and contraindication, you can use immediate loading. You need to evaluate all the criteria, then you can do immediate loading, 1 month loading, 2 months loading, depending on the mobility test. Thì hiện nay thì có rất là nhiều các lâm sàng, thậm chí ở Hàn Quốc người ta giới thiệu cái implant sau 1 tuần. Tôi nghĩ rằng đấy là một cái vấn đề nó rất là phức tạp, nó liên quan tới rất là nhiều yếu tố về chỉ định, về số chỉ định, về cái tình trạng xương, về cái tình trạng phục hình. Mà khi mà chúng ta mà muốn cho cái implant nó chịu tải, tức thì chịu tải sớm hoặc là chịu tải 1 đến 2 tháng sau khi phẫu thuật, thì cái việc mà chúng ta khảo sát cái sự ổn định, cái sự bền vững ổn định của cái implant thì như cái test như chúng ta nói thì rất là quan trọng. Thầy cho em hỏi nữa là tất cả các ca của thầy ấy là đều dùng xương xenograph, xương bò hoàn toàn. Thì thời gian để mà tải lực đấy là trên 12 tháng, có trường hợp 13 tháng, 15 tháng. Tức là bây giờ chờ lâu như thế thì có cách nào, ví dụ như bọn em làm việc này ấy, thì có thể là dùng kết hợp với xương đầu trùng, những trường hợp kẹp xương như này kết hợp xương đầu trùng hoặc là xương tự thân, thì có thời gian từ sau 6 tháng đến 8 tháng là bọn em phục hình rồi. Thì còn ca của các của thầy ấy, thì đầu đều trên 1 năm bắt đầu tải lực. Thì mà tải lực, lúc bắt đầu tải lực ấy thì lúc đấy bọn em không theo dõi được là thầy có dùng cái chỉ số EM chưa để mà đánh giá cái implant lúc bắt đầu tải lực hay không. Nên là thầy giải thích thế nào về cái vấn đề mà cảm ứng sinh xương, hướng dẫn sinh xương mà trước này là trường hợp này là không có cái hiện tượng là tự sinh xương, thì thầy phải giải thích em cái hiện tượng này. In his daily practice, he usually uses the mix between the xenograft and, for example, allograft or autograft. In some cases, you only use, for example, the block one graft on the xenograft. What is the mechanism of the bond formation process? We want to ask about the mechanism of bond genesis process, osteoconduction, osteoconduction, something. What is the mechanism? Osteoinduction is based on bone morphogenic protein. Bone morphogenic protein exists there, osteoinduction is made. But in our case, autograft is used and there will be some BMP there. But for many complicated cases, patients are old, once their bone fracture, their bone union is difficult because lack of BMP. So we do not expect that much BMP. That means there is no osteoinduction. So most of the bone formation is based on osteoconduction from the bone source through the blood vessel, osteoblast, and surface preference. Là cái quá trình mà khi mà chúng ta ghép xương, những cái xương mà chúng ta như ghép như này, cái xương mà nó dị loại, thì cái quá trình mà nó sinh xương chủ yếu là nó đến từ cái việc mà nó dẫn tạo xương, tức là qua cái mạch máu mà nó tái sinh mạch máu, nó đi vào trong cái khu vực xương ghép đấy, thì cái mạch máu đấy thì nó là cái nơi nó dẫn sức dinh dưỡng cũng như là dẫn các tế bào xương vào để nó tạo ra xương mới. Còn trong cái trường hợp đó thì nó không có cái quá trình gọi là kích tạo xương, tức là nó dùng cái protein định hình xương nó có sẵn để mà nó tạo ra quá trình kích tạo xương, và nó chỉ đơn thuần nó là cái việc mà nó dẫn xương, nó dẫn cái mạch máu, nó dẫn tế bào xương vào, cái chất dinh dưỡng vào để nó tạo ra hình thành cái xương mới. Tuy nhiên quá trình này thì đương nhiên là nó sẽ lâu.
Well, some speaker may BMP without allograft. They are saying possibility. Very low possibility of BMP existence in allograft. But there will not be many. We don't expect BMP effect from allograft. Ở một số các cái báo cáo thì người ta nói về cái quá trình mà nó có, tức là nó dùng cái BMP, là cái protein hình xương, nó đi từ cái vật liệu xương đồng loạt từ allograft. Tuy nhiên thì cái việc này nó, cái chứng cứ của nó không hẳn là rõ ràng, và nó cái nếu mà nó có thì cái khối lượng của nó cũng không có nhiều. But BMP itself is very, very expensive protein. You can buy it, but it's so expensive. Bản So thân you thì expect that BMP, allograft, bản thân thì là người ta chế tạo ra những cái BMP đấy để người ta bán, tuy nhiên thì cái giá thành của nó cũng rất là đắt đỏ để khi mà chúng ta cân nhắc là chúng ta có sử dụng hay không. Okay, any other things I need to answer? Otherwise, I'd like to present these things to that gentleman. Mời bác sĩ của ta, bác sĩ có rất là nhiều câu hỏi rất là hay thì lên nhận quà tặng của ông. This is personal. This is Korean style. I can put the Thanks. chụp ảnh rồi đấy. Okay, thank you very much. Mic đâu? Cho em hỏi là cậu bác sĩ là có đặt câu hỏi cho thầy không ạ? Sorry, I have one question. This one doctor in the morning I forgot. The question is about the bone grafting procedure. And after flushing the bone graft, you use the collagen membrane. But instead of the collagen membrane, can you use the PI?